Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ảnh Mai Chi nhé. Thì hôm nay mình sẽ sửa một cái máy Mitsubishi Electric. Thì cái model này thì nó là cái máy mono thôi, tuy nhiên là nó thiết kế giống như kiểu là cái máy inverter ấy. Thì cái máy này thì là cái máy mono, thì có một cái bo mạch bên ngoài cục nóng. Thì cái bo này nó sẽ đảm nhiệm cái nhiệm vụ là nó sẽ kết nối với cái bo bên trong. Đấy, giống như máy inverter, và nó sẽ điều khiển là block, điều khiển quạt tần nóng và điều khiển van đảo chiều. Thì cái máy này là máy 2 chiều. Đấy, thì cái đời này nó có 2 bo. Thì nó xảy ra cái hiện tượng là nó không chạy block các bạn nhé. Máy mono nhưng mà lại là hoạt động giống như kiểu máy inverter. Đấy, chỉ khác chỗ là không thay đổi cái tốc độ quay của block thôi. Còn lại nó sẽ có 2 bo và giao tiếp với nhau để điều khiển khi nào thì cho chạy block và khi nào thì chạy quạt. Đấy, chỉ khác mỗi inverter đó là không thay đổi cái tốc độ của cái block được thôi. Rồi thì mình đã kết nối đầy đủ rồi. Do là sử dụng block mono thì mình không cắm block mà mình sẽ cắm cái bóng đèn để mình giả tải là cái block các bạn nhé. Rồi mình đã kết nối đầy đủ rồi. Thì sau đây mình sẽ bật máy lên và chúng ta sẽ quan sát xem là cái hiện tượng hoạt động của nó như nào. Rồi ok, chúng ta sẽ chờ một lúc để nó cấp điện ra cái bo bên ngoài. Rồi chúng ta sẽ chờ. Ta sẽ chờ nó cấp điện ra khối ngoài. Ta sẽ chờ cái bo dàn lạnh nó sẽ cấp điện ra cái bo ngoài, và khi nó cấp điện ra thì chúng ta sẽ phải tiến hành đo nhanh. Tại vì cái đời này thì nếu mà nó giống máy in thì nó cấp điện ra ngái thì nó phải giao tiếp quay lại với cái bo trong ngay, còn nếu không nó sẽ không giao tiếp được với nhau thì nó sẽ nó sẽ ngắt luôn, nó nháy lỗi luôn. Rồi đã cấp điện ra khối ngoài rồi, chúng ta sẽ đo giao tiếp luôn. Ấy, chưa kịp đo thì giao tiếp thì nó đã nháy lỗi rồi, nó rất là nhanh. Như vậy là chúng ta xác định là khi nó vừa cấp điện ra cái thì lập tức là nó đã không nhận được giao tiếp, là nó sẽ ngắt ngay. Thì theo cái chuẩn đoán của mình là như vậy. Rồi thế bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn, chúng ta sẽ khi sửa cái đời như này thì chúng ta sẽ cần phải kiểm tra những gì để chúng ta có thể kết luận là nó bị mắc bệnh gì. Thì đầu tiên là do nó là 2 khối, thì mỗi lần chúng ta sửa chúng ta chờ cái bo trong nó cấp điện rất là lâu. Chính vì thế mà mình sẽ chuyển qua là chúng ta sẽ cấp điện 220 trực tiếp cho bo để chúng ta kiểm tra xem là cái khối nguồn cấp ở cái bo này đã hoạt động tốt hay chưa. Đấy, rồi chúng ta mới kiểm tra các linh kiện mạch giao tiếp. Bởi vì cũng có thể là do khối nguồn không làm việc hoặc ICV xử lý đây không hoạt động, dẫn đến là khi cái bo trong nó cấp điện ra thì là cái bo ngoài này nó không giao tiếp được với bo trong thì nó sẽ ngắt điện, và ngắt điện thì là mất điện luôn, thì chúng ta cũng không kịp kiểm tra. Chính vì thế mà chúng ta sẽ phải cấp điện trực tiếp 220 vào cái bo ngoài, chúng ta kiểm tra cái khối nguồn nó hoạt động tốt không đã. Rồi sau đây mình sẽ gỡ dây ra. Đây rồi các bạn nhé. Thì mình sẽ tạm thời mình sẽ rút tất cả mọi thứ ra. Chúng ta sẽ cấp nguyên 2 cái dây nguồn vào cái chân cấp nguồn này cho nó thôi, để chúng ta kiểm tra
Thì nhìn sơ qua thì các bạn thấy cái mạch này rất là giống một cái mạch mono luôn, giống như một cái mạch dàn lạnh luôn. Tuy nhiên là nó hoạt động có rơ le lốc này, có cảm biến này, đấy, có rắc quạt này, van đảo chiều này, rất giống hệt một cái mạch dàn lạnh luôn. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra đo nguồn nhanh cho mình, xem là nguồn vào nguồn ra. Nguồn vào nguồn ra có ok không các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ đo cho mình, đầu tiên chúng ta sẽ đo cho mình xem đầu nguồn ra 12V đã có không khi chúng ta cấp điện. Ta sẽ nháy điện này. Ok, như vậy là có 12V đúng không ạ? 12V có thì chúng ta sẽ kiểm tra 5V. Ok, có 5V. Như vậy là nguồn, như vậy là khối nguồn của chúng ta là tốt đúng không ạ? Chỉ có một vấn đề nữa, đó là chúng ta quan tâm đến là cái con IC vi xử lý đây nó có đã hoạt động hay chưa. Và cái mạch giao tiếp ở đây, mạch giao tiếp ở đây sẽ có diode này, trở này, IC quang này. Đấy, có mấy con linh kiện loanh quanh cái rắc cắm nhỏ nhỏ thôi, chúng ta sẽ kiểm tra. Đấy, thạch anh dao động này. Trước tiên thì để biết con nguồn chúng ta đã kiểm tra được, thứ nhất là sàng lọc được là cái nguồn, khối nguồn nó tốt, nguồn cung cấp ở khối ngoài là tốt đúng không ạ? Đấy, thì chúng ta chỉ cần xác minh hai vấn đề nữa, đó là cái IC vi xử lý ở đây nó đã chạy hay chưa, nó đã hoạt động được hay không. Thứ hai là cái mạch giao tiếp đây, thì mình sẽ ưu tiên kiểm tra mạch giao tiếp trước, rồi nếu như nó vẫn không được thì mình sẽ kiểm tra xem con IC này đã hoạt động hay chưa. Vì thực ra để biết là con IC này hoạt động hay không á thì nó sẽ khó hơn, bởi vì mình phải biết được là nó có ra lệnh điều khiển được, ví dụ nó điều khiển được con dơ le này chẳng hạn này, đấy, hay là nó điều khiển được cái van đảo chiều này. Thí dụ các bạn chạy ở chế độ nóng ấy thì nó sẽ điều khiển cái van đảo chiều. Để muốn biết con IC này có chạy được không thì chúng ta sẽ thử, chúng ta sẽ kết nối và chúng ta sẽ thử chạy chiều nóng. Đấy, chạy chiều nóng thì bao giờ nó cũng sẽ phải là gì, nó sẽ điều khiển cái van đảo chiều trước. Đấy, cấp điện điều khiển cái van đảo chiều trước. Thì khi nó điều khiển cái van đảo chiều thì chúng ta khẳng định là IC đang hoạt động tốt đúng không ạ? Giờ mình sẽ kiểm tra cái mạch giao tiếp. Đây giờ các bạn nhé, thì mình đã hút hai con IC quang khối mạch giao tiếp ra đây rồi, con PC601 và PC602 ra. Đó. Rồi thì mình sẽ tiến hành, chúng ta sẽ đo từng con một. Chúng ta sẽ dùng thang cao nhất, nhấc ra ngoài này luôn này, chúng ta dùng thang cao nhất, chúng ta sẽ đo lên này, đảo que không lên này. Rồi, ok. Kim lên này, đảo que này, kim cũng lên nào. Như vậy ngay con đầu tiên chúng ta đo đã thấy có hư hỏng rồi này. Kim lên này, ta đảo que này. Con này là kim lên hai chiều rồi này. Rồi ta đo con tiếp này. Kim không lên này, ta đảo que này. Một chiều lên một chiều không lên là ok này. Ta sẽ đo cái vế bên kia. Kim lên này, ta đảo que này. Kim không lên. Rồi như vậy là qua kiểm tra hai con thì chúng ta thấy con này là vẫn còn hoạt động được đúng không ạ? Tuy nhiên là nó lâu rồi, chân nó rỉ sét. Con này là sử dụng là 2501 các bạn nhé. Con này là dùng con 2501 này.
Đó, 2501. 2501 thì chúng ta thay thế, chúng ta dùng con 817. 2051 thì dùng khá phổ biến trong mấy con Daikin. Con này 2501 này. Đấy, 2501. Như vậy là trong hai con này thì có một con hư và một con vẫn dùng được. Tuy nhiên là linh kiện nó xét rỉ chân nhiều rồi thì chúng ta không tiếc gì thay cho khách cả hai con mới luôn. Rồi mình sẽ thay hai con PC 817 vào đây rồi mình sẽ kết nối lại và chúng ta kiểm tra lại. Xong rồi các bạn nhé. Mình đã thay hai con PC 817 vào đây rồi. Thì sau đây mình sẽ tiến hành, ta sẽ cắm vào và chúng ta kiểm tra xem là nó chạy được không. Hai con cũ hỏng vào đây. Rồi mình sẽ kết nối vào. Rồi ok, mình đã kết nối xong rồi. Mình sẽ kết nối đầy đủ dây. Chúng ta sẽ thử máy. Ok, mình sẽ cắm máy. Lúc nãy mình rút điện đột ngột cho nên bây giờ mình phải tắt đi bằng điều khiển, ta bật lại cho nó nhanh. Ok. Rồi chúng ta lại chờ đợi. Ta sẽ đo xem khi nào nó cấp điện. Khi nào thì nó cấp điện ra cái khối ngoài thì chúng ta sẽ tiến hành đo giao tiếp ngay. Rồi xin lỗi các bạn, đang quay thì có khách gọi. May quá nó vẫn chưa cấp điện. May là trả lời nhanh. Chúng ta đợi nó cấp điện một cái là chúng ta phải đo luôn. Có thể có các bạn sẽ thắc mắc là tại sao mình không cắm quạt dàn lạnh, đúng không ạ? Tại vì thực ra thì là các bạn lấy cái quạt cắm được nhưng mình lười, mình lấy cái bo giả sung. Các bạn có thể lấy bo 555, mình giả sung hèn cho nó luôn. Mình cắm luôn, thì các bạn thấy có một cái bo nhỏ nhỏ đấy, cấp điện rồi nha. Cấp điện rồi. Chúng ta sẽ đo giao tiếp luôn. Úi giời, xong việc luôn các bạn này. Nếu mà nó bị mất giao tiếp ấy thì nó sẽ ngắt ngay, và các bạn thấy là block đã chạy luôn này. Ok chưa ạ? Rồi đây mình đo cho các bạn tham khảo thôi. Còn khi mất giao tiếp cái thì nó ngắt rất là nhanh các bạn ạ. Và chúng ta sẽ quan sát xem giao tiếp của con này nó thấp lắm. Đây các bạn tham khảo nhé. Giao tiếp của con này nó rất là thấp. Đó, các bạn thấy nó dao động từ 8 đến 10V thôi. Giao tiếp như máy inverter luôn đấy. Ok, như vậy là cái bóng đèn này đã sáng, tức là giờ le lốc đã đóng. Thì tạm thời mình sẽ ngắt cái bóng đèn ra để cho chúng ta đỡ chói mắt. Rồi. Rồi kẹp tạm lên đây đi. Rồi, như vậy là sau khi chúng ta xử lý cái vấn đề liên quan giao tiếp và chuẩn đoán hướng bệnh, hướng đi để chúng ta chuẩn đoán cái hư hỏng, sửa chữa cho nó chính xác và nhanh chóng, thì mình chia sẻ để anh em ta biết cách kiểm tra. Thì đây các bạn sẽ quan sát này, khi nó cấp điện ra mà nó không giao tiếp được thì đối với cái đời Mitsu Electric model này thì nó sẽ ngắt ngay lập tức, ngắt điện cho khối ngoài rất là nhanh. Đấy, và khi chúng ta đo nó có giao tiếp như này vậy rồi thì nó sẽ không ngắt điện nữa, nó sẽ duy trì. Và anh em tham khảo là tín hiệu giao tiếp của cái Mitsubishi Electric này thì nó khoảng rơi vào khoảng 8 đến 10V thôi. Rồi ok, như vậy là cái bo ngoài đã làm việc và block đã chạy rồi. Rồi, bán bệnh cũng chỉ đơn giản như vậy thôi. Nếu như chúng ta không nắm được, không biết được thì cũng loay hoay, cũng khá là mất việc đấy. Thì mình cũng đã làm rất là nhiều vào những cái model này từ những cái năm mà nó còn cái này nó model này thường sẽ rơi vào cái là
A9 hoặc A12 của dòng Mitsubishi Electric thì khi đã có chữ A đứng đầu thường là máy sẽ là máy 2 chiều luôn. Thì chúng ta quan sát bên ngoài dàn nóng ta sẽ thấy là nó có cái van đảo chiều. Đây là jack cắm điều khiển van đảo chiều này. Đây là quạt cục nóng này. Toàn bộ quạt cục nóng, van đảo chiều và block là do cái mạch bên ngoài này điều khiển. Đấy, giữa bo dàn lạnh và bo dàn nóng thì nó chỉ giao tiếp điều khiển với nhau thông qua tín hiệu giao tiếp. Thì tương tự giống như kiểu máy inverter, chỉ khác mỗi điều là cái block nó là cái block mono thì nó không thể thay đổi tốc độ được thôi, không thể tăng tua giảm tua được. Còn cái quạt thì người ta vẫn điều khiển tăng tua giảm tua được các bạn nhé, vì là tăng thay đổi tốc độ các bạn nhé. Tại vì là ở ngoài cái khối dàn nóng ấy thì nó có cái con sensor của cái nhiệt độ dàn, nó sẽ biết được là cái dàn nóng của chúng ta là đang nóng quá hay là nóng vừa hay nóng ít, để nó thay đổi cái tốc độ quạt bằng cái con photo jack này. Thế còn cái van đảo chiều sẽ điều khiển bằng con photo jack nhìn như con IC này các bạn nhé. Đấy, thì con photo jack cao to này thì sẽ điều khiển cái tốc độ quay của cái quạt. Còn cái con photo jack nhỏ ở dưới này, đấy thì nó lại điều khiển cái cốc nguồn cho van đảo chiều các bạn nhé. Một dạng linh kiện là nhìn giống như IC. Còn khối nguồn ngoài này thì người ta sử dụng con phép các bạn nhé. Rồi, như vậy là mình đã sửa xong cái van bệnh này rồi, đồng thời chia sẻ cho anh em tham khảo là nó hư hỏng như nào và sửa chữa ở đâu. Thì mạch hiện tại đã chạy ok rồi, thì mình cũng xin kết thúc video chia sẻ tới đây. Cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video clip này, và chúc tất cả các bạn sẽ sửa chữa thành công khi gặp phải cái máy tương tự như này. Hẹn gặp lại các bạn ở các video sau của mình nhé. Chào các bạn.